Good evening. Hello, good evening, you. How are you today? I'm great. Great, right? And how's the weather today in your country? It's sunny and rain. Sunny and rain. Okay. So let me know, what did you do today? Today in the morning, I have my breakfast with egg and sausage. And I do my homework, English. What else? So what did you do before you start the lesson now? I watch TV. What and TV? have dinner. I have a dinner. What time did you have dinner today? I think it's 7:30. It's 7:30. Or 7:30, right? Okay. Yes. So about the homework, I asked you telling the story with some picture. Did you finish that? Con chưa làm xong ạ. Con Chưa xong vừa hả? xong. Ok, vậy con cứ làm xong thì gửi cho cô nhé. When you finish, you can Đến ngày send for mai me. chắc là con gửi được rồi. Okay, great job. Let's see here. Other lesson today, we are moving to Unit 8, a sun for flyer. The topic back to school. Okay, so you have to know and review something about the school subject. So let me know, what subject or which subject did you study? Did you study at primary school? You can tell about some subject you learn when you study at grade 5. I study Math, okay. IT, right. English, Vietnamese, art, music, science. What else? Con còn nhớ 2 môn nữa nhưng mà con không biết tên bên tiếng Anh là gì. Môn gì nhỉ? Lịch sử địa lý ạ. History and geography. History, geography, địa lý, right? So let's see here. Actually, when you study at secondary school, when you move to the secondary school, there's some maybe another subject for you to learn. I think it is maybe difficult than you study at primary school. And now let's see here. Let's show you some subject here. Okay, we have maths. So in UK, United Kingdom, UK, we use the math, put the S in the ending sound, but in the US, it's like this one, math. UK is maths. Với Anh thì cái môn toán họ thường có S phía sau đó. Nhưng với Anh Mỹ thì sao? Math, môn toán chỉ cần này thôi, không có S phía sau đó. Đó là lý do vì sao khi chúng ta có thể sử dụng cả hai cái từ này. Lúc thì có S, lúc thì không có S. Không phải là vì nó là là số nhiều đâu nhé. Mà là cái bản chất của cái từ đấy ở Anh ấy, người ta sử dụng là có S, và Anh Mỹ là sẽ không có S như vậy. Math or math. The second one. Thứ hai, chúng ta có môn gì đây nhỉ? To draw the picture, draw something, we call this the art. Right, art. And this have English. Right, music, history. Chúng ta có môn lịch sử này. Đó. Learn something in the past, những cái thông tin vào trong quá khứ. Những sự kiện lịch sử, nó gọi là môn lịch sử. History. Lưu ý từ này giúp cô nhé, history. Tiếp theo, chúng ta có môn science. Science là môn gì nhỉ? Khoa học. Khoa học, nó khám phá những điều gì đó.
Trong cái môn khoa học này chúng ta còn có một cái môn gọi là môn hóa học. Lên cấp 2 như lên lớp 7 con sẽ được học môn hóa học này, chúng ta gọi là chemistry. Nó vẫn thuộc trong cái science này, bộ môn khoa học này. Đó, chemistry, hóa học. Next, we have geography. You learn something about the land, maybe the earth, yeah, the plates. Geography, môn địa lý. Next, we have information technology or IT. Okay, here. Next one, biology. You know biology, what does it mean? Learn something inside the body, the thing, the animals, and then so on. Các tìm hiểu về con người này, về các loài động vật này, nghiên cứu sâu hơn về nó, chúng ta gọi là biology, môn sinh học. Môn sinh học. Next one about the drama. Drama, môn kịch, đóng kịch, diễn kịch. Next, swimming. Swimming cũng là ở môn thể thao, tùy theo trường nó có học không. Còn đó là physical education, thể dục hay thể. Okay, there's some subject here. So can you tell me what subject do you like most and why? I like math most. You like math I more? think it's easy. It's easy for you, right? What about the English? Do you like English? Yes. Yeah, but I don't like math. Okay. So let's see here. Let's something here. What about the subject you dislike? What subject do you dislike? I don't like information technology. Information technology. But can you learn this well? Can you learn IT well? Yeah. It's easy, right? Okay. So for your level, I think it's easy. All right. And tell me which subject is difficult for you? Difficult or hard? Difficult, khó đúng không? Môn học nào khó, theo con môn học nào mà khó với con nhỉ? English. English is difficult, right? Yes. Okay. But when you like learning English, I think it's easy for you, not difficult. Okay. Let's see. And now let's look at some subject here. I would like you to complete quiz on the letter in a subject. And the suggestion for you, you can use the letter A, E, I, O, or U and put in a picture, a blank of a subject for me. Example, in the first subject is the art. They're missing letter A. You can write here. Now let's do the same. I would like to give you maybe 3 minutes. Okay, 3 minutes to write on the missing letter in a subject for me. From number 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8 here. 2 to 8. Okay, you understand me? In the chat. You can write. Okay. Okay, let's start for you. I would like to write to remember with all the word here. When you practice write one time, that time you remember is 10 times. Only with 5 letters here, right? A, E, I, O, or U. Cái phần số 5 là gì? Con không biết. 5 here. Yes. This is French, Germany, or English, or Chinese, or Japan, or Korea. We call they are the những cái tiếng á, những cái tiếng của mình ở những cái nước khác nhau, tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Trung, tiếng Đức, tiếng Pháp, tiếng Nga hay tiếng gì đó. Chúng ta gọi chung nó là gì nhỉ? Cái gì? Ngôn ngữ. No. Vậy con thử đoán xem cái từ gì còn thiếu ở đây để giúp cô nhé. Okay. Okay.
Okay. Okay. I received your answer here. Now we'll check it here. And now let's check the spelling of big words from number 2 to number 8 here. Let's see. Number 2, what subject is this? Can you see the global here? We call it the geography, right? Geography is that's correct answer. Geography. And number 2, what subject is this? History. History, right? History. Okay, that's right. Letter I and O. Correct. Number 3. Sorry, number 4. Yeah, it's sport. That's right. And about next one? I don't know this No, fine, you don't know this. Actually, we call some like French, Chinese, German, Vietnamese, English. We call they as a language. Languages. Chúng ta gọi tiếng á, Anh, tiếng Việt, tiếng Trung, tiếng Đài, tiếng vân vân các loại tiếng chúng ta gọi chung đó là gì nhỉ? Language là ngôn ngữ. Giúp cô nhé. Languages. Các loại ngôn ngữ. Cách mà để giao tiếp ấy. Language. Next, we have a maths, right? 7, we have a music. The missing letter is U and I. And the last one is the science. Okay, great job. So let's pay attention with only number 5 here. It's a language, ngôn ngữ.
You can, maybe we have a way to body language, right? The brain language. Nó có cái dạng ngôn ngữ viết này, the writing language, và thường hoặc là nó ngôn ngữ chúng ta gọi cái là body language. Chúng ta sẽ dùng cái hành động cử chỉ để chúng ta giải thích ạ. Chúng ta cũng gọi đó là một cái ngôn ngữ body language. Và một cái lưu ý nữa, người ta thường sử dụng cái body language khi nào khi chúng ta nói về một chủ đề gì đó, chúng ta không phải ngồi im này. Today I will talk about the topic family. There are 3 people in my family. Nghe rất là nhàm chán đúng không? Thì chúng ta sẽ sử dụng cơ thể và chúng mình nói này. Hello everyone, today I will talk about my family and there are 3 people in my family. Vân vân, ta có thể biểu cảm ngôn ngữ cơ thể và gọi chung đó là cái body language khi chúng ta nói về một cái chủ đề gì đó. Lưu ý giúp cô được cái phần đấy. Okay, next one. And now with next part here, I would like you to choose the correct words from A and write them on the list. Okay, so there's some subguest information for you and you have to through that and get what subject it is. Let's see the first one. Teachers might tell you famous facts about the park in this lesson. So you know what subject it is. Right. History. Okay, it's the history. Yeah, that's right. So you can see here there's some keywords in next sentence you can know, right? Let me have you. And the first one here is the history. That's correct. Let's read number 2 and tell me. You sometimes have to add several numbers together in this subject. Math. It's the math. Correct answer. So can you read number 3 and tell me? When you study this, you might learn about rock or cave. When you study this, you might learn about rocks and cave. Of the nature of the place. Science. Science? Are you sure? Is it science about you learn about the rocks? Geography. It's the geography, right? Geography, not science. Okay. And next number 4. Please read number 4. You talk and listen to your partner and learn new words in the lesson. Partner. In the it's English. English, right? Or we call it language. Only not English is another language like Japan, SAU, Japan, Korea, Vietnam, French, Germany, and so on. We call all of them is the language. Không chỉ mỗi tiếng Anh nữa đúng không? Vậy thì các ngôn ngữ khác này, khi chúng ta nói, chúng ta nghe với bạn, luyện tập nói với bạn của mình, bạn nói, bạn đồng hành ấy, hoặc là học một cái ngôn ngữ mới trong cái tiết học đó, chúng ta có thể gọi chung chung vào đó là gì? Tiết học về ngôn ngữ, và cụ thể hơn đó là gì nhỉ? Một English mà chúng ta thường học đấy. Okay. Next, number 5. The students learn to play different instruments. Instruments in the instrument. What is instrument? Instrument like the piano, the guitar, the flute, and so on. Đó gọi chung là các loại nhạc cụ. Okay. Is music. That's right, it's music. Okay, great job. So pay attention with some subject here. And now,
Let's move next one. Let's complete the sentences about art. There are some suggestion words for you here. You can see there's an artist, draw, paintings, drawing, paints. Let's look at the subject information and guess what it is. Let's see with the subject information one. Your teacher show you how to ding with pencil in this lesson. Okay, so with 4 information here, 4 box here, I would like to give you 2 minutes to read all the information and choose the answer, and after that I will check it. Okay, first of all, let's try to answer in 4 sentences here. Okay. Okay, so now let's read your answer, please. Okay. Your teacher shows you how to drawing with pencil in this lesson. Drawing is 1. Number 2. If you are very good at draw, you usually enjoy doing this. Or draw is number 2. Number 3. Sometimes. You sometimes use clean water and paint in this class. Okay, there's 3. What about number 4? The last thing here. In this subject, some students. In this subject, some students look at paintings by famous artists. Do you? Okay, yeah, this is your answer. Now we'll check this. The first one, your teacher shows you how to draw with pencil in this lesson. Con nhìn giúp cô tại sao lại là draw mà không phải là drawing nhỉ? Tại vì trước đó là một động từ to rồi, là to verb, to sẽ không đi với verbing, đúng không? Chỉ có thể là to verb hoặc là verbing, hoặc chỗ này sẽ là to draw hoặc sẽ là drawing. Vậy thì ở đây người ta đã cho mình to rồi, động từ to rồi, thì chúng ta chỉ có thể đi với động từ draw dạng nguyên thể thôi, không thể đi với dạng verbing được. Được chưa? Ok. Như giúp cô nhé, đúng không? To verb này, to draw, chứ không phải là to drawing được. Nhớ nha. Hoặc là bỏ to đi sẽ là drawing. Number 2. If you are very good at drawing, you usually enjoy doing this. Okay. Good at drawing, cộng phải đi với một danh từ. Mà draw ở đây lại là gì? Động từ rồi. Như ý giúp cô, draw đây là động từ. Thì ở đây là good at, giỏi ở một cái vị trí gì đấy, thì chỗ này chúng ta sẽ thiếu một cái danh từ. Cái danh từ ở đây chính là cái drawing. Còn cái draw là động từ mà là vẽ mà. The drawing này là vẽ tranh,
là danh từ. Number 3. You sometimes use brushes, clean waters, and paint in this class. Okay, number 3, you correct. Number 4, in this subject, some students look at paintings or artists by famous, look at paintings by famous artists. This one. Number 4. 4 here. Oh, câu này cô lại viết là number 3. Okay, number 4. Như này. In this subject, some students look at painting by famous artists. You know artists? Chúng ta có danh từ artist là nghệ sĩ đúng không? Họa sĩ vẽ tranh đó. Đó, vậy thì 4 cái thông tin này. Vậy thì để làm được cái dạng này, chọn từ này, một phần nữa là chúng ta phải hiểu nghĩa của nó này, một phần nữa phải nhìn xem cái cấu trúc ở trong cái câu đó người ta đang sử dụng. Và thiếu là cái từ cần thiếu trong chỗ chấm là gì. Ví dụ ở đây thiếu một động từ này, đây thiếu một danh từ này, đúng không? Ở đây cũng thiếu một động từ, tại vì sao? Đây là một loạt các động từ trước nó này. Clean water này, brushy này, and liên từ nối mà là paint, đúng không? Một loạt trước sự kiện. Này đây là cũng vậy này, look at paintings, rồi là famous nổi tiếng, cái gì nổi tiếng, gọi là các họa sĩ nổi tiếng. Okay, so you understand with all that information here? Yes. Hiểu đúng không? Lưu ý nhé. And now next one. Let's show you the conditional sentence type 1. Chúng ta đã được học câu điều kiện loại 1, loại 2 rồi này. Vậy thì còn một loại 3 này chúng ta sẽ chưa học của, vì đó liên quan đến một cái phần thì nữa chúng ta chưa được học. Hôm nay cô sẽ show cho con một cái câu điều kiện loại 0. Thực ra câu điều kiện này thì chúng ta cũng ít gặp thôi, nhưng mà vẫn phải nói đến trong bài này để nhìn giúp cô. Chúng ta có cái dạng câu điều kiện loại 0 theo cấu trúc của nó sẽ là gì? If cũng tương tự như loại 1 và loại 2 này. If, sau if sẽ đi với một present simple, hiện tại đơn. Và ở mệnh đề chính cũng sẽ là một cái present simple nữa. Đúng không? Thì câu loại 1 này. Câu loại điều kiện loại 1 if y hệt như thế này, nhưng mệnh đề chính nó sẽ là đi với thì tương lai, là đi với will ấy, đúng không? Đó, loại 2 thì là sẽ lùi về if cộng với quá khứ, ở đây phải là us cộng với động từ nguyên thể. Nhưng ở đây là câu điều kiện loại 0 thì cả hai cái mệnh đề của nó đều ở dạng present simple. Câu hiểu thì hiện tại đơn. Và chúng ta sử dụng cái zero conditional này để talk about things that you always choose, like scientific fact. Nói về những cái sự thật, những cái việc mà nghiên cứu một cách hiển nhiên đúng thật như vậy rồi ấy. Chúng ta sử dụng cái câu điều kiện lại một lần để nói đến. Ví dụ này, if you freeze water, it turn into ice. Nếu như bạn để nước vào trong đóng băng ấy, thì nó sẽ làm sao? Đóng đá lại, đúng không? Sự thật mà. Hoặc là if you heat water at 100 degree, it's boiled. Nếu như bạn đun nước ở nhiệt độ 100 độ C thì nước nó sẽ sôi. Cái điều sự thật hiển nhiên là cái điều đấy là đúng là như vậy, theo khoa học là như vậy rồi, đúng không? Lý là như vậy rồi. Hoặc là gì? If student miss an exam, the professor failed them. Nếu mà học sinh viên mà bị nhỡ không bỏ bài thi ấy, thì làm sao? Người dạy, giáo sư sẽ làm sao? Đánh cho họ bị trượt bài, không có bài mà. Hoặc là if my wife has a cold, I usually cut it. Là I get tired if I work too much. Ok, tương tự như vậy. Vậy thì lưu ý rằng với cái câu điều kiện lại không này, cả hai cái vế của nó chúng ta đều chia động từ ở thì hiện tại đơn và chia theo cái ngôi chủ ngữ của nó thôi, đúng không? Chủ ngữ số ít hay số nhiều thôi, được chưa? Vậy thì với cái dạng câu điều kiện lại không này, con có thắc mắc gì cho nó không nhỉ? No. No. Vậy thì dựa theo cái cấu trúc này này, mệnh đề if đi với dạng hiện tại và mệnh đề chính cũng là dạng hiện tại. Mình đặt giúp cô một câu điều kiện lại không với dạng câu cấu trúc này nào. Nếu như làm sao đó thì làm sao đó.
I get fat if I eat too much. Actually, I think this is true with some way, đúng không? Trường hợp con nói thì nó sẽ đúng với một số trường hợp thôi, đúng không? Vậy có những người người ta ăn rất là nhiều nhưng mà không béo, không hấp thụ được, đúng không? Ok. Hoặc là một cái gì đấy nhỉ, một cái câu ví dụ gì, ví dụ là vì mà tôi không học bài nên dẫn đến điểm thấp này, rồi gì nữa, hoặc là tôi không vâng lời bố mẹ này, bị mẹ mắng chẳng hạn, cái cãi hay như nào đấy, đúng không? Và tóm lại là những cái sự thật, những cái sự đấy nó được minh chứng là xác thực theo cái khoa học đấy. Đó. Ok, để lưu ý lại cấu trúc này giúp cô nhé. And now let's see here. I would like you to practice writing some sentences about the sport and science. And here, let's start your sentence with your teacher saw you ding ding ding. If you are very good at, you sometimes in this subject, some student. Chúng ta sẽ cùng viết lại giúp cô với một số các thông tin liên quan đến sport and science. Và ở đây sẽ có các gợi ý cho con như sau. Nhất, nó sẽ bắt đầu câu bằng với những cụm từ này. Your teacher saw you cái gì đấy. If you are very good at cái gì đấy. Có nghĩa là dựa theo 4 cái câu, mỗi câu này bắt đầu bằng những cái ý này. Con sẽ phải triển khai và nối với các thông tin này giúp cô. Ví dụ như experiment. Đó, some useful words, những cái từ hữu ích để chúng ta gọi experiment, chúng ta có experiment là thí nghiệm, vậy chúng ta sẽ đặt cái từ thí nghiệm này vào cái câu nào và thêm các thông tin gì vào đó. Thứ hai, scientist là cái nhà khoa học, thêm cái đuôi tist, nhà khoa học, artist. The metals là kim loại. Được chưa? Vậy thì bằng hoặc là do experiment. Vậy thì với 4 cái này, thông tin này, con sẽ nối nó với 4 các thông tin bắt đầu gợi ý này giúp cô. Có thể nghĩ thêm các thông tin gì đó để đặt câu trong câu này giúp cô nào. So maybe I would like to give you just 4 minutes, 3 or 4 minutes to write the sentences about that one. Start your sentence with for information here and with some useful words here. Okay. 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 Okay, now tell me your answer in a sentence is here. Okay. Your teacher saw you. Your teacher saw you. Some of a scientist. Some of the scientists. Okay. Second one, second sentence. If you are good at,
then you will, if you are very good at science, you think that's easy. So what would you match with the second sentence? If you are very good at what? Oh, look. If you are very good at science in the future, you can be a scientist. Okay. Number 3, use sometimes. Sometimes in this subject, you need to do experiment. You need to do experiment. So what subject? You sometime what? Can you say again? You sometimes do experiment in this subject. Okay. And the last one, last sentence, in this subject, some student. In this subject, some student. I don't, con chưa nghĩ ra để cái này. Con Okay. nối được tất cả những cái còn lại rồi, nhưng đến cái này con tịt luôn. Okay, no problem. I will help you. I received your answer, your information, and your idea. But now I would like to show you the best way to match with some sentences here with some useful words here. Let's see. Okay, the suggestion for you, like the first of all about a spot in science. Your teacher show you different way to throw and hit a ball in this lesson. Okay, not alone with the science here. The second one, if you are very good at running and jumping, you usually enjoy doing this. And next, you sometimes throw bunt and catch ball in this class. And in this subject, some students learn to play different sport and game. Okay, it's about the sport. And let's see a sign here. Yeah, with a sign here, with some suggestion for you in the first, it's a sign where the scientist, the meter do experiment or experiment. Let's see here. Your teacher show you different meter in this class. Sorry, I have missing the meter here. Is letter E. Yeah. The second one. If you are good at math, you might enjoy this lesson too. Okay. Or you sometimes do experiment in this class. The last one. In this subject, some students learn about famous scientists. Okay. So are you clear with that? Yes. Actually, not at all with 4 suggestions. You can choose another and match with that to make the sentence, to make the suitable sentence. Okay. Understand about that? You understand? Yes. Okay. Okay. And now let's move the last part here. Let's listen and write something in the recording you hear. So this is a Miss Bryce. She a teacher. Look at this picture and tell me. What is she doing? Look at this picture. What is she doing? She's teaching. She is teaching in class, right? Okay, I'm talking to the student. And what are the students doing? What are students doing? Listen and write. Okay, or you can answer, they are listening and writing.
writing something in their notebook, right? Using pen. So now let's listen some information and write the answer here. Okay, that maybe that's lesson on Monday. Let's meet in the town square. You have to answer 5 questions here. 1, see, at, by, maybe with the name here, Alex, meaning. The second one about the bus number. 3 is the spot to read about. 4, time parents should come. And the last one, for lunch can have. You understand with 5 information here? Yes. Yes, right. Okay. Now this time for you to listen and tell me your answer with 5 information here. Let's start. 8E. School subjects. Listen and look. There is one example. Now, on Monday, remember, we don't have classes because we're going on a study trip that day. Have you got a piece of paper? I want you to write some things. Yes. We can meet at the town square. Can you see the answer? Now you listen and write. We can see some art by Alex Marks at the museum. Can you spell that for us? Yes, it's Marks. Thank you. After that, we get on the bus and go to the library. Which bus, Miss Bridge? The number 57? No, that bus doesn't go to the library. But the number 28 does. Should we catch that one? Yes, we should. And when we get there, you can find out about the history of the sport that we're playing this month. You mean tennis? That's right, Tony. We're playing that now in sports class. Yes, and I'm good at it. And at 3 o'clock, we can go to the park. Great! And then at 4:30, please tell your parents to meet you in the town square under the big tree there. Right. Now, one last thing. We can't have lunch at school that day, so... Can we buy some pizza? No, bring some sandwiches, Tony. OK. See you in town on Monday. Okay, now listen again and check your answer one more time. 8E. School subjects. Listen and look. There is one example. Now, on Monday, remember, we don't have classes because we're going on a study trip that day. Have you got a piece of paper? I want you to write some things. Yes. We can meet at the town square. Can you see the answer? Now you listen and write. We can see some art by Alex Marks at the museum. Can you spell that for us? Yes, it's Marks. Thank you. After that, we get on the bus and go to the library. Which bus, Miss Bridge? The number 57? No, that bus doesn't go to the library. But the number 28 does. Should we catch that one? Yes, we should. And when we get there, you can find out about the history of the sport that we're playing this month. You mean tennis? That's right, Tony. We're playing that now in sports class. Yes, and I'm good at it. And at 3 o'clock, we can go to the park. Great! And then at 4:30, please tell your parents to meet you in the town square under the big tree there. Right. Now, one last thing. We can't have lunch at school that day, so... Can we buy some pizza?
No, bring some sandwiches, Tony. Okay. See you in town on Monday. Okay. Do you have the answer right? Yes. Okay, the first one. What do you answer? Number 1. Alex Mark. Can you spell that? Marks. Alex Marks. That's right. Number 2. What about the best number? Is 28. 28. That's right. Number 3. Sport to read about. About what? Tennis. About the tennis? Correct. 4. About the time parents should come. 4:30. 4:30. Okay, or 4:30. Correct. And the last one. What food they have for lunch? Some sandwich. It's just some sandwiches, right? Some sandwiches. Okay, and you understand, are you clear with all the information in the recording, right? Yes. Okay, great job. So that's some exercise I would like you to practice and learn in the lesson today. And now time is up. So lesson will stop here. It's time to say goodbye and see you next time. Bye-bye. Good night. Bye. Good night. See you next lesson. See you next time.